Máy cắt chặt nước sinh chai động cơ chổi than, 2800W, vòng tua 12.000 vòng trên phút. Máy có 4 chức năng: cắt thẳng, cắt clip, chạy chỉ, bo cạnh. Máy có các khổ 80, 1m, 1m2, 1m6, 1m8. Thiết kế tháo lắp, gấp gọn, mang đi công trình. Quý khách quan tâm, vui lòng liên hệ với chúng tôi để được tư vấn và nhận báo giá.